Xin chào các bạn, có một khán giả có ý tôi nói về một vấn đề cho rằng Trung Quốc có thể cải tổ cách quản lý nhà nước theo mô hình liên bang và các tiểu bang như Mỹ. Lý tưởng là tạo nên một quốc gia liên bang thật ra không phải là một sự kiện mới lạ. 100 năm trước đã có người ta chủ trương rồi, còn bây giờ cũng có người ta chủ trương. Nhưng 100 năm trước lý tưởng này đã bị chứng minh là thất bại rồi. Nếu vấn đề Tân Tổng không được giải quyết, tôi thấy trong tương lai lý tưởng này cũng ít khả năng có thể được thực hiện. Các bạn thân mến, quốc gia liên bang ý là quốc gia do nhiều tiểu bang tờ giấy lên trên tổng hợp tạo nên, ý là một tiểu bang đều có một số quyền lợi mà chính phủ trung ương không thể can thiệp và mỗi tiểu bang đều có pháp lý độc lập ra khỏi quốc gia. Vì vậy chúng ta có thể nhìn thấy một quốc gia liên bang thành công ít nhất phải có hai điều kiện. Một, các tiểu bang đều có năng lực tự trị, nếu không thì sẽ dựa dẫm chính phủ trung ương và dần dần mất quyền của mình. Cụ thể là có pháp luật民liên. Hai, mỗi tiểu bang đều có sự nhất trí đoàn kết với nhau, nếu không thì quốc gia sẽ giải tán. Cụ thể là mỗi tiểu bang đều có tiếp thu một bộ phận pháp luật thống nhất bên cạnh pháp luật tiểu bang民liên. Các bạn thân mến, pháp luật là căn cứ cuối cùng của hành động của một quốc gia, nhưng mà đối với đa số người đều không biết pháp luật. Cho nên, bất cứ quốc gia nào đều phải tận dụng một số biểu tượng để tạo nên một chủ nghĩa dân tộc, để khiến người dân ở các nơi đều có một lý do, có ý nguyện để đoàn kết với nhau. Ví dụ nếu nói tại vì pháp luật quy định, ai sẽ biết. Nhưng mà nếu nói tại vì tổ quốc, người ngu ngốc đều biết. Có 3 loại biểu tượng được tận dụng thường xuyên nhiều nhất là nhà vua, ngôn ngữ và tôn giáo. Sau đây chúng ta nhìn lại quá trình sự thành lập của Trung Quốc bây giờ thì mình sẽ biết tại sao ý tưởng liên bang đã thất bại và trong tương lai cũng ít khả năng được thực hiện. Lãnh thổ Trung Quốc bây giờ là kết hợp từ Nhà Thiên, khi Nhà Thiên, khu vực người Hán, Mông Cổ, người Mãn, Tây Tạng và Tân Cương đều là đoàn kết với nhau bằng biểu tượng của nhà vua, tức là Hoàng đế người Mãn. Năm 1911, Nhà Thiên sụp đổ và bị Trung Hoa Dân Quốc thay thế. Trong ấn tượng của nhiều người, Nhà Thiên sụp đổ là vì có một quân đội cách mạng hùng mạnh đánh bại hoàng đế, nhưng trên thực tế là nhiều tỉnh tổng thể tuyên bố độc lập, hoàng đế không thể ngăn chặn được nên tự nguyện thoái vị. Tổng thống đầu tiên của Trung Hoa Dân Quốc là Viên Thế Khải, ông là người sáng lập lục quân hiện đại hóa đầu tiên của Trung Quốc, quân Bắc Dương. Cho nên khi đó các tướng quân và tổng đốc ở các tỉnh đều là học sinh và thuộc hạ của ông. Vì vậy sau khi các tỉnh tuyên bố độc lập, họ lại chấp nhận chính phủ trung ương của Viên Thế Khải. Chính là khi đó các tỉnh lần đầu tiên đưa ra chủ trương liên bang. Một tỉnh là một tiểu bang, nhưng liên bang kiểu này chỉ bao gồm khu vực người Hán. Tại vì trên thực tế, khu vực Mông Cổ, Tây Tạng, Tân Cương và người Mãn đều mất đi sự kiểm soát rồi. Các bạn thân mến, thật ra khi đó là cơ hội khả năng nhất mà Trung Quốc có thể tạo nên một quốc gia liên bang. Tại vì quốc gia liên bang yêu cầu mỗi tiểu bang đều có năng lực tự trị, cũng có thể chấp nhận một bộ pháp luật thống nhất. Nhưng trong mấy nghìn năm lịch sử Trung Quốc, các địa phương đều là dựa vào quan lại của hoàng đế cai trị, đâu có khi nào có kinh nghiệm tự trị. Khi Trung Hoa Dân Quốc mới sáng lập, Viên Thế Khải là tổng thống và các tướng quân ở các tỉnh đều tôn trọng ông. Có thể duy trì một kết cấu quốc gia thống nhất tuy rất là lỏng lẻo. Và nếu dựa trên kết cấu này, Viên Thế Khải chấp nhận thành lập một quốc gia liên bang để mỗi tỉnh dần dần phát triển và huấn luyện sự tự trị. Có lẽ bây giờ Trung Quốc đã tạo nên một quốc gia liên bang hoàn hảo rồi. Nhưng làm như vậy phải trả một giá cả, tức là bỏ qua những khu vực phi người Hán, còn Viên Thế Khải không muốn. Sau khi Trung Hoa Dân Quốc thay thế Nhà Thiên, vì không có biểu tượng của hoàng đế người Mãn mà lại có sự khác biệt của tôn giáo và ngôn ngữ, cho nên Trung Hoa Dân Quốc không thể đoàn kết Mông Cổ, Tây Tạng, Tân Cương và Đông Bắc, mà những khu vực phi người Hán này rơi vào sự kiểm soát của Nhật Bản và nước Anh. Năm 1916, Viên Thế Khải xưng đế, hy vọng thành lập một đế quốc Trung Hoa nữa, tạo lại một biểu tượng nhà vua nữa để duy trì lãnh thổ Nhà Thiên. Nhưng điều đó khuyến khích các tỉnh phản đối và khởi nghĩa, cho nên chỉ trải qua 82 ngày, Viên Thế Khải xóa bỏ mệnh lệnh xưng đế và qua đời trong sự xấu hổ sau mấy tháng. Tại sao các tỉnh không chấp nhận đế chế? Theo nhà tư tưởng khi đó Ngân Khải Siêu, nhà vua hình như là một thần tượng trong chùa. Nếu có một ngày nào đó có một người điên khùng
lấy thần tượng đó bổ vào nước tiểu. Tuy sau đó người ta có thể đặt lại thần tượng đó trên bàn thờ, nhưng người ta đã không thể tin vào thần tượng đó. Các bạn thân mến, hoàng đế cũng vậy. Một lần bị lật đổ thì người ta đã biết hóa ra hoàng đế cũng không có cái gì đáng sợ và thiêng liêng, thì không có ai có thể tôn trọng nữa. Nếu trong tương lai Trung Quốc cũng muốn cải tạo thành một quốc gia liên bang, tôi thấy cũng phải gặp phải vấn đề tương tự mà Viên Thế Khải đã gặp phải 100 năm trước. Có lẽ người Trung Quốc hy vọng thành lập một đế quốc nữa. Có lẽ người Trung Quốc không ngại có một thần tượng có mùi nước tiểu. Có lẽ họ thích uống nước tiểu.